Vật rất gần gũi như động vật nông trại. Theo các nghiên cứu, trái đất có khoảng 8,8 triệu loài vật. Con mèo, những động vật được nuôi. Chuyên bắt các loài gặm nhấm gây hại như chuột. Con mèo. Mèo cũng là thú cưng phổ biến như chó. Con bò. Con vịt có bàn chân có màng, được thiết kế để bơi.
con vịt. Chó còn giữ vai trò là con vật giữ nhà do bạn Túc.